Này hai cậu đoán xem, cô em dâu họ này và huyện trưởng Sương Bình rốt cuộc có quan hệ gì? Huyện trưởng tình nhân và em dâu họ không chỉ đơn giản là quan hệ tình nhân đâu. Cô em dâu họ này, con là do đích thân nhạc phụ huyện trưởng chọn ra, rồi tặng cho con rể mình đấy. Tôi đoán chắc liên quan đến việc vợ huyện trưởng nhiều năm không con. Còn một nguyên nhân nữa là để kiểm soát cả con rể đắc lực này tốt hơn. Trên mấy tờ giấy thư đó ghi chép rất rõ ràng thời gian nào, địa điểm nào, nhạc phụ đã đưa cho mình những gì, lại sắp xếp hắn đi làm việc gì, trong đó bao gồm cả việc tặng phụ nữ cho hắn. Gồm cả bản danh sách và sổ sách này đều là bằng chứng mà vị huyện trưởng đó giữ lại cho mình. Hắn biết việc mình làm một khi bị phát hiện chắc chắn sẽ bị ăn kẹo đồng, nhưng hắn cũng là kẻ tàn nhẫn, bản thân chết cũng phải kéo theo một đám người chết cùng mới chịu. Đặc biệt là vị nhạc phụ tốt kia của hắn. Cậu nói đúng đấy, huyện trưởng Sương Bình hiện là con trai độc nhất trong nhà. Phía trên còn có 3 người chị gái, nhà đó trọng nam khinh nữ nghiêm trọng, từ nhỏ đã bị nhồi nhét, nhất định phải sinh cho cha mẹ một đứa cháu trai, nếu không là có lỗi với tổ tiên. Sau này hắn vất vả làm mới vào được công xã làm việc. Lúc đi công tác trên thành phố, được phó chủ nhiệm cách hội kia để mắt tới. Ban đầu hắn còn tưởng ngày lành của mình đã đến, kết quả không ngờ mình lại chỉ là kẻ đổ vỏ. Nhóm Bạch Nặc, Phương Mãnh lái xe quay về quân khu. Mặt trời đã lên thật cao. Quân cảnh liên hợp hành động. Vị này là đồng chí công an phối hợp thực hiện nhiệm vụ với chúng tôi, áp giải nghi phạm quan trọng về bàn giao, cần đăng ký gấp. Là phó trung đoàn trưởng Phương Mãnh nhìn chứng nhận công an trong tay, nghĩ đến cô gái nhỏ nhà mình kiêm nhiều chức vụ, ngày nào cũng làm việc say như trong chóng, lại nghĩ đến tháng 3 năm sau cô ấy phải quay lại trường học. Trong lòng càng thêm xót xa. Con lừa của đội sản xuất cũng không thể sai bảo thế này. Nhớ lại đề nghị của sư trưởng và trung đoàn trưởng mấy ngày trước, Phương Mãnh khẽ nhíu mày, có lẽ bây giờ là một cơ hội thích hợp. Biết đâu cô gái nhỏ sẽ đồng ý, hay là cân nhắc khôi phục thân phận quân nhân, nghỉ việc bên phía công an đi. Nhà mình cũng không thiếu suất lương đó, nhưng ở cục đối đại với em cực tốt, kỹ thuật của em lại là độc nhất vô nhị ở cục mình. Bỏ ngang như vậy liệu có không hay không? Chuyện này em không cần lo, trung đoàn trưởng bằng nửa năm trước đã cho đội 3 ngầm tìm kiếm những người trẻ có năng khiếu hội họa rồi. Ông ấy cũng là lấy cảm hứng từ em đấy. Ông ấy định thiết lập vị trí họa sĩ phác họa trong quân đội, đồng thời cũng là chuẩn bị cho việc em quay lại đội. Để em ở hệ thống công an thật đúng là đại tài tiểu dụng. Trung đoàn trưởng Bàng và sư trưởng đã sớm xót xa không thôi, chỉ khổ nỗi không có thời cơ thích hợp để điều em về. Họa sĩ phác họa tội phạm ở thời đại này đúng là khan hiếm, nhưng không phải là không tìm được người phù hợp. Kỹ thuật vẽ có lẽ không bằng em, nhưng chỉ cần có năng khiếu nhất định, bồi dưỡng bên phía công an một thời gian, lại có Lưu Á Nam và Khâu Tuấn Bang hỗ trợ thì nhận việc không khó. Hội họa vốn cần thiên phú và chuyên cần, để trở thành một họa sĩ phác họa đạt yêu cầu không khó. Mà họa sĩ phác họa tội phạm chẳng qua là thêm một môn hình sự kết hợp với tâm lý học thôi. Trong tay em có sẵn giáo trình cơ bản đây, chỉ cần bảo tiểu hệ thống lược bớt những nội dung vượt quá thời đại này là được. Nghĩ như vậy hình như cũng ổn. Nhưng đột nhiên em xuất hiện với thân phận quân nhân, liệu có vấn đề gì không? Không đâu, mấy ngày trước anh cùng trung đoàn trưởng và sư trưởng đã thảo luận vấn đề này rồi. Ban đầu để em ở ngoài sáng là để phối hợp với anh trong tối ngoài sáng, hoàn thành nhiệm vụ hiệu quả hơn. Nhưng biểu hiện của em quá xuất sắc, vụ án hồ sơ sách hỗ trợ công an phá trước đó cũng khiến cấp cao quân bộ thèm khát không thôi. Sau đó em lại độc lập nghiên cứu ra vật liệu mới và súng trường tấn công. Sư trưởng và trung đoàn trưởng đều lo giàu thêm nữa. Sớm muộn cũng có người đến đào góc tường, chi bằng đưa em ra ngoài sáng, có cả quân bộ làm hậu thuẫn, xem ai còn dám ngầm giở thủ đoạn. Cho nên, việc để em khôi phục thân phận quân nhân thực ra là điều tất yếu. Xem ra đã có người hành động rồi. Bộ phận công trình có một chuyên gia già cực kỳ chấp niệm với nghiên cứu. Nói ông ta không tốt thì không đúng, ông ta cũng một lòng vì quốc gia, nhưng mặt nỗi tư tưởng bảo thủ, hành sự sốc nổi, còn hay y thế cậy ra. Bộ trưởng bộ công trình nhìn thấy ông ta là đau đầu, đúng kiểu trướng mắt mà không làm gì được. Nếu không phải lão già đó suốt ngày ở lì trong viện nghiên cứu, ước chừng hai người họ đã sớm xảy ra chuyện rồi. Ông ta nhìn trúng thiên phú nghiên cứu vật liệu mới của em, cố chấp muốn em gia nhập nhóm đề tài của ông ta, thậm chí còn muốn em làm trợ lý cho học trò của ông ta. Ông ta cảm thấy Trúc quân trưởng ngăn cản em gia nhập bộ công trình là vô tổ chức, vô kỷ luật, hành vi ích kỷ. Không chỉ vượt mặt bộ trưởng bộ công trình, trực tiếp đến bộ tư lệnh kiện cáo, còn muốn giấu bộ trưởng nộp đơn xin lệnh điều động. Hoàn toàn không thèm quan tâm đến ý nguyện của em, trực tiếp điều em từ hệ thống công an vào viện nghiên cứu của ông ta. Rốt cuộc là ai đã cho vị chuyên gia già đó cảm giác tự tin thái quá như vậy? Lại nghĩ rằng em có thể mặc cho họ sắp xếp điều động sao? Còn bắt em làm trợ lý cho học trò ông ta nữa chứ? Hừ, vị chuyên gia già đó nghĩ gì tạm thời không bàn tới. Nhưng em gần như có thể khẳng định, tâm tư của người học trò mà ông ta nói tuyệt đối không đơn giản, là muốn mượn cơ hội này chiếm đoạt công nghệ sáng tạo chưa công bố trong tay em, hay định lợi dụng tài năng và thành quả của em, âm thầm trải đường thăng tiến cho bản thân, biến em thành một hòn đá kê chân. Tóm lại, tư lệnh già đã chuẩn bị đích thân hạ lệnh điều động, chuyển em từ ngầm sang sáng. Sau này mọi hành động của đội chúng ta, em đều có thể tham gia công khai rồi. Ý của tư lệnh rất rõ ràng, người của ông ấy thì phải đường đường chính chính lập công, xem kẻ nào không có mắt còn dám thò tay đến chỗ ông ấy cướp người, còn không biết xấu hổ muốn em qua đó làm trợ lý cho học trò của ông ta. Bên viện nghiên cứu kia thật sự coi họ là lũ ngốc chắc, muốn điều bảo bối của họ đi để làm đá kê chân cho cái tên học trò chết tiệt đó, đúng là si tâm vọng tưởng. Thân phận quân nhân được công khai,
Tuy có thể sẽ phải gánh chịu rủi ro lớn hơn, nhưng cũng có nghĩa là em sẽ có một khoảng trời rộng lớn hơn và những đóng góp trực tiếp hơn, cùng hào quang rực rỡ hơn. Ít nhất thì mấy huân công mà cấp trên nợ em đã có thể đường đường chính chính điền vào sơ yếu lý lịch của mình rồi. Hơn nữa qua lời kể của Phương Mãnh, cô có thể tưởng tượng ra dáng vẻ của tư lệnh gia khi đấu tranh vì chuyện này. Đối với vị tiền bối dù chưa từng gặp danh tiếng đã lừng lẫy bên tai này, tư lệnh ông ấy không sao chứ à? Anh Phương Mãnh còn tức thành thế này, ước chừng ông cụ cũng giận không hề nhẹ. Đừng để giận quá mà ảnh hưởng sức khỏe. Không sao, ông cụ người còn khỏe khoắn lắm. Tuổi 60 chính là lúc dốc sức vì đám hậu bối như chúng ta. Khí thế của cụ còn sung mãn hơn cả anh. Bạch Nặc nghe vậy cũng bật cười, gật đầu. Vậy được, lát nữa bàn giao xong nhiệm vụ em sẽ nói với trung đoàn trưởng Bàng. Lệnh điều động này em nhận, tuy nhiên bên phía công an cũng cần chuẩn bị sớm mới được. Ít nhất phải đưa người qua đó trước, để tìm hiểu các phương pháp hình sự hiện nay. Còn phải xem nhiều hồ sơ các vụ án trước đây nữa. Có nhiều thứ phải học lắm. Đợi sau khi khai giảng, em vẫn có thể dành thời gian qua đó dạy bảo. Mấy người xuống xe. Đại Hùng và Lục Tử chịu trách nhiệm áp giải 3 người kia, trực tiếp đưa người xuống tầng hầm. Báo cáo, sao các cậu lại về nhanh thế này? Tìm thấy chứng cứ rồi à? Bắt được người về rồi sao? Không chỉ bắt về, mà còn có không ít thu hoạch bất ngờ đấy. Đây là gì thế? Nói đoạn, Bento mò thò tay ra mở bọc vải rách kia. Khi ông mở ra, một luồng ánh vàng chói mắt bắn ra. Lão tử bảo các cậu đi bắt đặc vụ, mấy thứ này lại đào ở đâu ra thế? Cái tính thổ phỉ này của các cậu bao giờ mới chịu bỏ cho lão tử hả? Tin tức tiểu nặc truyền về, chẳng phải nói đối phương là thanh niên trí thức nghèo sao? Một đặc vụ giả danh thanh niên trí thức nghèo mà có được những thứ này à? Từ sau khi thành lập quốc gia, họ đã đầu trì đầu dũng với đặc vụ bao nhiêu năm qua. Loại đặc vụ giả nghèo thế này không thể nào mang những thứ này theo bên mình được. Như vậy không chỉ gây ra những rắc rối không đáng có, mà còn làm tăng khả năng bị lộ thân phận. Cho nên đặc vụ giả nghèo thể hiện ra tuyệt đối là nghèo thật. 3 thằng nhóc đối diện liếc nhìn nhau, sau đó đồng thời nhìn qua đây, cười một cách đầy ý đồ xấu. Hiểu rồi, 3 đứa này đang nhắm vào đống đồ đó. Được rồi, đừng có dùng ánh mắt đó nhìn lão tử, nói cho rõ chuyện lần này đã. Ba à, sao ba lại nghèo đến thế này? 1 tháng tiền lương cộng tiền thưởng của ba không hề ít, những năm qua không để dành được chút nào sao? Thế sao mà giống nhau được, ba còn phải để dành tiền dưỡng già chứ. Tiểu Nặc, con nói đi, chuyện lần này là sao? Trung đoàn trưởng Bàng hỏi Bạch Nặc. Cô báo cáo lại việc cùng Phương Mãnh phát hiện Lưu Hồ Lai, Hồ Khởi Lai hành tung khả nghi ở chợ, thiết kế để tìm ra manh mối đại đội Cúc Hương, sau đó chia nhau lẻn vào điều tra toàn bộ quá trình. Phương Mãnh tiếp tục bổ sung manh mối tìm được ở trong huyện, cuối cùng đưa 2 cuốn sổ và một xấp giấy thư lên. Bàng Quốc Vĩ cẩn thận xem nội dung trên giấy thư, lại lướt qua cuốn danh bạ và sổ cái kia, sắc mặt dần trở nên lạnh lùng. Chuyện của huyện trưởng Thương Bình và nhà vợ hắn, tôi sẽ lập tức báo cáo cho sư trưởng. Ước chừng hai chúng tôi phải đích thân đến bộ tư lệnh một chuyến, trực tiếp báo cáo với tư lệnh. Chuyện này phải do đích thân tư lệnh xử lý, người khác không dẹp nổi đâu. Ở nhà, mọi việc tạm thời giao cho phó trung đoàn trưởng Phương phụ trách. Ngoài ra sắp xếp đội 2 chịu trách nhiệm thẩm vấn dưới lầu, đội 1 hỗ trợ, nhất định phải cạy miệng 3 tên đó ra, đào sạch tất cả những gì chúng biết. Đội 3 và đội 4 phối hợp với công an đến huyện thực hiện vây bắt. Những người liên quan khác giao cho công an xử lý. Thôn trưởng đại đội Cúc Hương và 2 tên con rể của lão mang về đây chúng ta tự thẩm vấn. Cuối cùng, phó đội trưởng Bạch, 2 ngày nay vất vả rồi, lát nữa cô dẫn đội về nghỉ ngơi 1 ngày, chờ Linh Thủ và Tam Nhãn về, cũng cho họ nghỉ 1 ngày. Rõ. Được rồi, đi làm đống đồ này các cậu cầm đi chia nhau đi, nhưng những thứ Linh Thủ và mọi người mang về sau đó bắt buộc phải nộp lên hết. Trung đoàn chúng ta không được để lại bất kỳ sơ hở nào, không được gây rắc rối cho sư trưởng và tư lệnh già. Hi hi, ngài cứ yên tâm đi ạ. Ba à, 2 thỏi trên bàn là chúng con hiếu kính ba và sư trưởng đấy, đừng quên thu cất nhé. Bàng Quốc Vĩ vội vàng cúi đầu, thừa lúc 3 thằng nhóc đó mở cửa, nhanh chóng nắm chặt 2 thỏi vàng ròng vào lòng bàn tay. Đúng lúc này, cửa văn phòng lại bị đẩy ra. Ba, chuyện lệnh điều động con nghe anh hai nói rồi, con không có vấn đề gì, đã chuẩn bị sẵn sàng quay lại đội bất cứ lúc nào. Bàng Quốc Vĩ mỉm cười an lòng. Giây tiếp theo thần sắc nghiêm nghị, lấy lệnh điều động ra hô lớn, đồng chí Bạch Nặc có mặt. Bàng Quốc Vĩ trịnh trọng đi tới trước mặt Bạch Nặc, 2 tay trao lệnh điều động. Đồng chí Bạch Nặc, chào mừng trở lại đội, cảm ơn trung đoàn trưởng, tôi nhất định không phụ kỳ vọng của tổ chức, không phụ bộ quân phục này. 3 người mang theo đống vàng bạc châu báu kia đi xuống tầng hầm 1. Tấn Tử Thành nhanh nhẹn chia đống đồ đó thành 40 phần. Những thành viên đi làm nhiệm vụ không có nhà thì do đội trưởng các đội nhận thay, những người còn lại có mặt tại chỗ mỗi người chia 1 phần. Phương Mãnh với tư cách là phó trung đoàn dẫn theo các anh em đang có nhiệm vụ khác đi làm việc. Bạch Nặc sắp xếp xong cho mấy anh em trong đội việc được nghỉ 1 ngày, sau đó đi về phía tòa nhà hành chính tổng hợp của quân khu, đã quyết định đường đường chính chính mặc lên bộ quân phục này. Kiểu gì cũng phải báo trước với ba mình 1 tiếng, tránh để đồng chí già nhất thời không phản ứng kịp. Ba, con về rồi, không bị thương chứ? Không sao, ba xem con chẳng phải vẫn khỏe mạnh đây sao? Ba, thực ra ba đã đoán ra từ lâu rồi phải không? Ban đầu ba cứ tưởng con chỉ là nhân viên ngoài biên chế quân đội, công việc chính vẫn là bên hệ thống công an, không ngờ con lại là thành viên chính thức. Ba, con nhận được lệnh điều động rồi, chuẩn bị nghỉ việc bên phía công an, chính thức gia nhập quân bộ theo diện nhập ngũ đặc cách.
Sau này con sẽ là lính dưới trướng của ba rồi. Thế nào, có vui không ạ? Trúc Khải Hoàn khẽ thở dài, ánh mắt đan xen giữa bất lực và an lòng, lo lắng và tự hào. Nữu Nữu, đi lính có vui không? Vui ạ ba, được mặc quân phục trở thành quân nhân. Con rất vui. Ba, trước đây con không hiểu cũng không thấu hiểu được mẹ. Tại sao mẹ có thể không chút do dự bỏ lại cha mẹ già yếu, bỏ lại đứa con thơ dại là con chỉ để bảo vệ tổ quốc, hy sinh mạng sống vì bộ quân phục này. Rõ ràng trong nhà có tiền tiêu không hết, con từng oán hận mẹ, cũng từng hận ba tại sao có thể bỏ con lại mà đi biệt tăm. Con thậm chí con tưởng rằng vì con là một đứa ngốc bị người ta cười nhạo nên mọi người đều không cần con, nhưng bà ngoại nói mẹ và ba đều yêu con. Nhưng họ là quân nhân. Hồi nhỏ con thậm chí từng nghĩ nếu có một ngày con khỏi bệnh, tuyệt đối sẽ không đi lính. Anh cả và anh Phương cùng đi lính rời xa nhà. Sau đó đến cả anh hai sau này cũng bỏ con đi lính. Vì chuyện đó mà con đã 2 năm không thèm nhìn mặt họ. Sau này bà ngoại đưa con đến đại viện quân khu số 1, gặp được rất nhiều ông bà trên người đầy thương tích, nghe họ kể rất nhiều câu chuyện. Sau này nữa con đến đại đội thất thủy, gặp được những cựu binh từng ra chiến trường, nhìn thấy những chiến mã từng dũng mãnh không sợ hãi. Họ không giống những ông bà ở đại viện số 1 kia, quyền cao chức trọng nhưng cũng đầy dẫy hào quang. Họ tự hào vì bản thân mình năm xưa, tự hào vì từng mặc bộ quân phục đó, bởi vì họ đã đích thân bảo vệ đất nước và nhân dân của mình, dù cho thân thể tàn tật cũng mãi không hối hận. Tương tự, con cũng gặp được rất nhiều người dân sống sót sau khói lửa chiến tranh. Cuộc sống của họ nghèo khó, bán mặt cho đất bán lưng cho trời lao động suốt ngày, chỉ để lấp đầy bụng cho cả gia đình. Nhưng mỗi khi nhắc đến quân nhân, sự kiêu hãnh và tự hào trên gương mặt họ đều thật đến thế. Con cả cảm giác an toàn xuất phát từ tận đáy lòng mà 2 tiếng giải phóng quân mang lại là điều không ai có thể thay thế được. Con hình như đột nhiên hiểu ra thế nào là quân nhân Long Quốc, cũng hiểu được tín ngưỡng của mẹ và ba với tư cách là quân nhân. Vì vậy con cảm thấy xấu hổ vì từng oán hận mọi người. Thực ra con luôn muốn nói lời xin lỗi với mẹ. Vào lần cuối cùng mẹ rời nhà, con đã giận dỗi trốn đi, không kịp nói với mẹ một lời tạm biệt. Nữu Nữu, không sao đâu, mẹ sẽ không trách bảo bối đâu, ba lại càng không. Ba và mẹ đều yêu con là bảo bối chung của ba mẹ, cũng là bảo bối duy nhất. Con trách ba mẹ là không sai, là chúng ta đã không làm tròn trách nhiệm của bậc làm cha mẹ, bỏ mặc con còn nhỏ cho ông bà ngoại, nên con đáng lẽ phải trách chúng ta. Bất kỳ lý do nào cũng không nên là cái cớ. Nữu Nữu của chúng ta rất giỏi, sống ở vùng quê hẻo lánh mà vẫn như cá gặp nước, rất giỏi, trở thành công an phá được nhiều trọng án, rất giỏi, kế thừa bản lĩnh của ông ngoại, độc lập nghiên cứu thiết bị, thúc đẩy khoa học kỹ thuật nước nhà phát triển lại càng giỏi hơn. Bây giờ trở thành một chiến sĩ quốc gia ưu tú, lại càng là niềm tự hào của ba mẹ. Dù con làm gì, chỉ cần con thấy đúng thì cứ dũng cảm mà làm. Ba mẹ mãi mãi ủng hộ con, mãi mãi tự hào về con, cho nên đừng tự trách mình, càng đừng cảm thấy áy náy. Con không sai, chưa từng sai bao giờ. Ba, cảm ơn ba. Nữu Nữu mãi mãi không cần nói lời này với ba đâu.